Chào mừng bạn đến với tin tức tổng hợp mỗi ngày trên kênh YouTube Kỷ Nguyên Số. Sau đây, tình hình Covid mới nhất hôm nay. Thêm 15 người Đà Nẵng, 6 Quảng Nam nhiễm nCoV. Tổng 21 bệnh nhân tính đến tối 3 tháng 8. Như vậy, hôm nay ghi nhận tổng cộng 22 ca nhiễm. Sáng 3 tháng 8 có 1 ca. Bệnh nhân 622 đến 627, ở Quảng Nam, độ tuổi từ 38 đến 83, liên quan đến Bệnh viện Đà Nẵng. Trong đó, 3 ca là người thăm tại khoa thận, nội tiết, 1 ca là người chăm sóc bệnh nhân 524, 1 ca tiếp xúc bệnh nhân 524 và 1 ca là bệnh nhân khoa thận, nội tiết. Hiện 6 bệnh nhân được cách ly, điều trị tại Bệnh viện Đa khoa Trung ương Quảng Nam. Bệnh nhân 628 đến 642 là các ca bệnh tại Đà Nẵng, độ tuổi từ 20 đến 78. Trong đó, 12 ca là các F1 bệnh nhân 456, 5 ca, bệnh nhân 509, 2 ca, bệnh nhân 488, 2 ca, bệnh nhân 501, 1 ca, bệnh nhân 510, 1 ca, bệnh nhân 426 và 430, 1 ca. 2 ca là người nhà chăm sóc tại Bệnh viện Đà Nẵng và 1 ca ở quận Hải Châu, khám ngoại trú tại Bệnh viện Gia Định, Đà Nẵng. Trong 9 ngày qua, kể từ khi phát hiện ca lây nhiễm cộng đồng đầu tiên, Đà Nẵng ghi nhận tổng cộng 135 ca, Quảng Nam 41, Thành phố Hồ Chí Minh 8, Đắk Lắk và Quảng Ngãi 3, Hà Nội 2, các tỉnh Thái Bình, Hà Nam, Đồng Nai mỗi nơi 1. Hôm qua, Bộ Y tế xác nhận 3 ca tử vong gồm bệnh nhân 429, tử vong vì suy tim cấp trên nền bệnh lý nặng và mắc Covid-19, bệnh nhân 524 và 475 tử vong do choáng nhiễm trùng, nhiễm độc, suy hô hấp cấp không hồi phục trên bệnh nhân suy đa tạng nhiễm Covid-19 và do hội chứng mạch vành cấp, viêm túi mật, thoái hóa đa khớp, tăng huyết áp và Covid-19. 3 ca tử vong 2 ngày trước đó là bệnh nhân 499, bệnh nhân 428, bệnh nhân 437. Tổng số ca nhiễm cả nước lên 642, trong đó 373 người đã khỏi, 6 người tử vong, 263 bệnh nhân đang điều trị. Hơn 103.000 người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch được cách ly. Trong đó, cách ly tập trung tại bệnh viện 878 người, tại cơ sở tập trung gần hơn 14.000, tại nhà hoặc nơi lưu trú khoảng 87.000. Thế giới ghi nhận khoảng 680.000 người chết trong hơn 18 triệu ca nhiễm tại 213 quốc gia. Mỹ và Brazil là hai nước có số ca mắc và số tử vong cao nhất thế giới. Tại khu vực Đông Nam Á, Indonesia ghi nhận số mắc và số tử vong cao nhất. Việt Nam ghi nhận 6 ca tử vong. Việt Nam ghi nhận 6 ca tử vong do nCoV. Em khóc xíu được không mọi người? Mỗi ngày chỉ biết lắng nghe nhịp đập của con qua cảm xúc của mẹ. Dòng nhật ký đẫm nước mắt của nữ điều dưỡng mang bầu ở BV Đà Nẵng. Em khóc xíu được không mọi người, vì thực sự em rất mệt, đã 8 ngày rồi chúng tôi không được gặp nhau, dù cùng một mái nhà, một cánh cửa. Những dòng nhật ký của nữ điều dưỡng Thái Thị Thu Hà tại BV Đà Nẵng khiến nhiều người không khỏi xót xa. Nhiều người không khỏi xúc động trước những lời tâm sự trên Facebook cá nhân của điều dưỡng Thái Thị Thu Hà, công tác tại phòng khám Trung tâm Tim mạch, Bệnh viện Đà Nẵng. Hôm nay được bạn hỏi thăm, Chủ nhật rồi, em làm gì? Dạ Chủ nhật là ngày mấy vậy chị? Tụi em vẫn đứng yên một chỗ thôi. Đã 8 ngày rồi chúng tôi không được gặp nhau, dù cùng một mái nhà, một cánh cửa. Thường thì chỉ cần nhìn mặt và nghe giọng thôi thì sẽ biết đang buồn hay vui, mệt mỏi, áp lực hay hạnh phúc. Còn giờ, bàn phím điện thoại là thứ duy nhất để đoán cảm xúc của nhau sau những giờ thay ca. Chị Hà chia sẻ câu chuyện ngày thứ 8 ở khu cách ly bệnh viện và không biết chuỗi ngày này sẽ kéo dài đến khi nào. Nghe tin đồng nghiệp của mình phải thở oxy, chị không khỏi đau lòng. Người bệnh khó thở phải thở oxy là điều đương nhiên. Nhưng nghĩ tới đồng nghiệp, người cùng với mình chăm sóc, điều trị người bệnh giờ lại phải nằm thở oxy, nước mắt bỗng chảy ra. Chị ơi, em đứng không nổi nữa, em nhận hàng và giao hàng cho các khoa, đi nhiều mệt quá, em buồn ngủ quá chị ơi, em ngủ xíu được không? Và không đợi cái gật đầu, em nằm luôn lên cái ghế bên cạnh. Thương em, thương những thanh niên vai dài sức rộng ở lại gánh luôn phần cho những người lớn, người bầu bì. Cố lên các em, sau dịch chúng ta sẽ ngủ và chỉ ngủ thôi không cần ăn đâu. Thương các mẹ có con nhỏ, xa con khi con còn chưa kịp bỏ bú. Sữa mẹ căng cứng nhưng con đói không có sữa để dùng. Mẹ sợ sau dịch sẽ mất sữa, nên cố gắng rảnh tay là hút để nguồn sữa mẹ không bị mất sau ngày về. Sữa cương cứng không được cho con bú mớm sẽ rất đau đớn. Giọt nước mắt hòa tan trong vị sữa, sữa hút ra cũng đổ đi vì không chỗ nào chữa an toàn được. Chỉ còn vài ngày là đến ngày tái khám thai định kỳ. Con ơi chờ mẹ nhé, mẹ muốn nhìn thấy tay và chân con quẩy đạp trong bụng mẹ trên màn hình siêu âm 3D, 4D. Nhưng bây giờ mỗi ngày chỉ còn biết lắng nghe nhịp đập và cái quẩy chân trong bụng qua cảm xúc của mẹ và con thôi. Làm sao có thể không rơi nước mắt khi nghe câu chuyện của điều dưỡng Hà. Sáng ngủ thấy mắt đồng nghiệp đỏ và sưng mắt. Tôi hỏi cô ấy nói, đêm qua ngủ dưới đất con gì cắn sưng mắt. Nhưng tôi biết đêm qua cô ấy nhớ con khóc liên tục, vì tôi đã từng trải qua nên tôi hiểu. Thế mới thấy, điều dưỡng Hà và đồng nghiệp của mình đã phải hy sinh những gì cho cuộc chiến này.
Họ cũng chẳng thể biết đến khi nào mình mới có thể gặp lại được con, được người thân vì cuộc chiến này vẫn còn quá dài. Trước đó vài hôm, điều dưỡng Hà cũng chia sẻ mong muốn nhỏ nhoi của mình, thèm lắm bữa canh nóng, cá kho, thịt luộc, được ngồi với người thân trong gia đình nói về chuyện công việc, bạn bè, cuộc sống, thèm bữa trưa mấy chị em đồng nghiệp tụm lại dọn cơm ăn chung chủ đề, chỉ xoay quanh người nhà và người bệnh, rồi cùng nhau đi ngủ trưa. Thèm lắm cảm giác về nhà vô phòng tắm rộng thênh thang mở vòi sen tắm phát mát lạnh, vì ở bệnh viện không có nhà tắm, chỉ có nhà vệ sinh, vòi sen thay bằng vòi xịt bồn cầu. Tuy nhiên, điều bình dị nhỏ nhoi này là một thứ gì đó quá xa với cô ở thời điểm hiện tại. Thương con, nhớ nhà, nhưng khi đã bước vào cuộc chiến này, những nhân viên y tế biết họ phải đánh đổi những gì. Thời điểm này, dù mệt mỏi đến mấy, vẫn phải lạc quan, động viên lẫn nhau để cố gắng, vì họ biết rằng có rất nhiều người đang cần họ. Gạt đi những âu lo, điều dưỡng Hà lạc quan chia sẻ, khoác trên mình bộ áo phi hành ra, màu xanh. Có nhiều người hỏi chúng tôi rằng không sợ dịch sao cười miết. Là bởi một nụ cười bằng 10 thang thuốc bổ. Chúng tôi cười để con virus biết chúng tôi không sợ nó, và tinh thần thép lúc nào cũng phải lạc quan, động viên, trấn an người bệnh, người nhà và đồng nghiệp. Những dòng nhật ký của điều dưỡng Hà kể về câu chuyện của mình, cùng những đồng nghiệp quên ăn, quên ngủ, thậm chí quên cả con, để chống lại dịch bệnh đã lấy đi nước mắt của biết bao người. Trận chiến này chưa biết khi nào mới khép lại, chuỗi ngày sắp tới, các điều dưỡng, y tá vẫn phải gồng mình chống chọi, và những sự hy sinh ấy sẽ chẳng thể nào đếm xuể. Cảm ơn các bạn đã theo dõi tin tức tổng hợp trên kênh YouTube Kỷ Nguyên Số. Hãy bấm nút đăng ký và nút chuông cộng like để nhận tin tức mới nhất nhé. Đồng thời chia sẻ kênh để mọi người cùng biết sớm nhất nha. Thân yêu.